Về già đôi mắt mờ đi, nhìn đời lại tỏ hơn khi chưa mờ. Đôi tai ngẩn ngãn lơ mơ, vẫn nghe rất rõ đôi bờ thanh âm. Về già hít thở khó khăn, nên càng trân quý mỗi làn hơi ta. Vì không thể biết chăng là liệu còn hít thở vào ra mấy lần. Về già ta chậm bước chân, mỗi lần chạm đất một lần thấy thương. Đã qua trăm vạn nẻo đường, hỏi bao nhiêu nẻo vẫn vương chân mình. Về già trọng nghĩa trọng tình, cần người tri kỷ bên mình lắm thay. Nhiều thứ tưởng trong tầm tay, nay đang nắm chặt, mai bay mất rồi. Về già buông bỏ đi thôi, đã đánh đổi cả quãng đời thanh xuân. Giờ đây trong cõi hồng trần, ba phần hối tiếc, bảy phần phôi pha. Hỏi đâu hạnh phúc tuổi già, vô cùng đơn giản, đó là an yên.